Hôm nay, Ali muốn bán căn nhà cho một người đến mua đất. Sau đó, Murad đến và không cho Ali bán nhà. Ông ta nói căn nhà này của ông và bà Hilda. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Sáng nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, bầu không khí trong nhà đã có phần bất thường. Bà Hilda lo lắng nói, Hakan cần phải được đưa đi khám bác sĩ. Thằng bé đang bị sốt. Ali nhìn con trai rồi gật đầu. Đúng vậy. Parisa bên cạnh, vẻ mặt có chút bối rối. Vậy chúng ta phải làm sao đây? Nhưng đúng lúc mọi người đang lo cho sức khỏe của Hakan, Ali lại nhắc đến một chuyện khác cũng khiến anh vô cùng căng thẳng. Mảnh đất này sẽ được bán đi. Người muốn mua đất sắp đến rồi. Parisa lập tức nói, gọi cho người khách trước đây đi. Hỏi xem ông ấy có thể thanh toán bằng tiền mặt hay không. Ali không muốn nghe thêm. Cô cứ im lặng đi. Nhưng Parisa vẫn hỏi, ông ấy có tiền mặt không? Ali dứt khoát đáp, tôi sẽ không bán mảnh đất này cho người khách trước đây. Parisa lập tức phản ứng, chính tôi là người đã tìm được vị khách đó. Ali lạnh lùng nói, chuyện này không liên quan đến cô. Chỉ mới sáng sớm, cuộc tranh cãi về mảnh đất đã bắt đầu. Trong khi đó, bà Hilda vẫn phải để ý đến những đứa trẻ. Nhìn mái tóc dài và rối của Asam, bà nói, Asam, cháu nên đi cắt tóc rồi. Còn Hakan phải được đưa đi khám bác sĩ càng sớm càng tốt. Ali hiểu rằng họ không thể chậm trễ thêm. Nhưng trước khi rời nhà, anh vẫn tiếp tục nói về kế hoạch chuyển đến khu đất mới gần thành phố. Xây nhà ở gần thành phố sẽ vô cùng vất vả. Trước tiên, chúng ta phải xây một bức tường bao quanh mảnh đất để phân định rõ ranh giới với hàng xóm. Sau đó mới có thể dựng một căn phòng nhỏ hoặc một chiếc lều để ở tạm. Chúng ta còn phải chuyển toàn bộ đồ đạc đến nơi mới, rồi làm thủ tục xin cấp nước, điện và khí đốt. Bà Hilda nhìn Hakan rồi nói, đứa bé lại quấy rồi. Parisa nhìn cậu bé. Thằng bé vui lại rồi mà. Nhưng bà Hilda hiểu rõ tình trạng của Hakan. Hakan rất dễ bị nôn sau khi uống sữa. Ali chuẩn bị rời nhà, dặn mọi người, nếu có người đến xem đất thì gọi cho tôi. Asam, con phải cẩn thận. Sau đó, anh nhìn khoảng sân trước mặt. Tôi phải chát lại một số chỗ thì mới có thể bán mảnh đất với giá tốt. Ali gọi, Parisa, lại đây đóng cửa đi. Chúng ta phải ra ngoài rồi. Bà Hilda hỏi, con có mang theo siro của Hakan không? Ali đáp, không. Cả nhà vội vàng kiểm tra lại đồ đạc, sau đó đưa Hakan đến bệnh viện. Một lúc sau, khi Hakan được khám xong, bà Hilda bế Hakan bước ra ngoài. Cậu bé vẫn còn mệt, nhưng ít nhất bác sĩ xác nhận tình trạng chưa nghiêm trọng đến mức phải nằm viện. Bà Hilda nói, bác sĩ bảo không cần cho Hakan nhập viện, chỉ cần đưa thằng bé về nhà và cho uống thuốc đúng giờ. Ali cầm túi thuốc trên tay, giải thích, bác sĩ đã kê nhiều loại siro khác nhau. Có siro thông thường, siro hạ sốt và một số loại thuốc khác. Dù đã được cho về, mọi người vẫn không thể hoàn toàn yên tâm. Trước khi về nhà, Ali còn ghé vào một cửa hàng tiện lợi để mua thêm một số nhu yếu phẩm. Anh mua đồ uống, một ít thức ăn và những thứ cần thiết cho bọn trẻ. Sau đó, Ali cùng bà Hilda đưa Hakan trở về. Vừa đến trước cửa, họ phải đứng chờ một lúc mới có người mở. Ali lập tức nói với Parisa, cô đừng ngủ quá lâu. Đừng để chúng tôi phải chờ ngoài cửa mãi như vậy. Sau đó, anh nhìn xuống chân Asam. Dép của Asam đâu rồi? Parisa đáp, Asam không chịu mang dép. Rồi cô gọi cậu bé, lại đây ăn một chút gì đi con. Sau đó, Parisa hỏi, Hakan đã đỡ hơn chưa? Ali cùng mọi người bước vào nhà. Anh đặt túi thuốc xuống rồi nói,
Bác sĩ đã kê thuốc cho thằng bé rồi. Ali đưa một túi đồ cho Parisa. Tôi cũng mua cho cô một ít sữa chua loãng. Mang một chiếc cốc lại đây. Anh nhìn Hakan đang mệt mỏi rồi dặn. Đưa Hakan vào phòng để thằng bé ngủ. Ali cầm một chiếc cốc lên, nhận thấy bên trong vẫn còn bẩn. Những chiếc cốc này chưa được rửa sạch. Sau đó, anh gọi Asam. Asam, chú có mua nước trái cây đấy. Ngon lắm, con lại đây uống đi. Bà Hilda mở tủ bếp rồi hỏi. Nhà mình hết trứng rồi sao? Parisa đáp. Hết rồi, mọi người đã ăn hết. Cô quay sang Ali. Anh không mua trứng sao? Ali trả lời. Không, cô không nói thì làm sao tôi biết nhà đã hết trứng. Parisa nói. Tôi phải làm bánh mì truyền thống. Ali đáp. Được rồi, cô cứ chuẩn bị đi. Nhìn phần nguyên liệu, anh nhắc. Cho thêm một chút đường. Sau đó, Ali nói. Tôi đi bật điều hòa. Bà Hilda nhẹ nhàng nhờ. Xin lỗi, lấy giúp bà một ít khăn giấy được không? Sau đó, bà nhìn phần bột rồi nhắc. Đừng cho quá nhiều đường. Ali nhìn mái tóc của Asam và hỏi. Có nên đưa Asam đi cắt tóc không? Bà Hilda quay sang cậu bé. Con muốn thế nào? Ali nói với Parisa. Tôi sẽ ra ngoài sân làm việc. Cần gì thì cứ gọi tôi. Sau đó, Ali cùng bà Hilda bước ra ngoài. Ali nhìn số vật liệu còn lại rồi nói. Chúng ta cần những tấm gỗ kê hàng và thêm một ít gỗ. Bà Hilda hỏi. Trong tủ vẫn còn gỗ sao? Ali đáp. Còn một ít. Anh cầm 2 tấm gỗ lên. Tôi sẽ ghép 2 tấm này lại với nhau. Như vậy cánh cửa mới có thể đóng mở được. Thấy Asam đang chạy gần chỗ làm việc, Ali gọi. Asam, vào trong nhà đi con. Mang tấm gỗ đó lại đây giúp chú. Bà Hilda nắm tay cậu bé. Asam, đi theo bà. Cẩn thận nhé. Vào trong nhà đi cháu. Sau đó, bà nhìn cách Ali đang ghép gỗ rồi nói. Ali, con phải dùng dây thép mới chắc. Ali đáp. Trước tiên, con sẽ dùng đinh để cố định. Sau đó sẽ dùng dây thép buộc chặt 2 tấm gỗ lại. Đúng lúc đó, Parisa từ trong nhà gọi ra. Hakan thức rồi. Ali đáp. Được, cho thằng bé uống một ít nước trái cây. Bà Hilda lập tức nhắc. Hakan phải uống siro trước. Ali nhìn vào trong nhà rồi thấy phần bột vẫn chưa được chuẩn bị. Parisa, cô vẫn chưa nhào bột sao? Cô đã lãng phí quá nhiều thời gian rồi. Sau đó, anh quay sang bà Hilda. Bà ơi, bà vào trong nghỉ đi. Ngoài trời nóng lắm. Ali lại nhìn Hakan rồi nói. Con trai, con nên nằm xuống nghỉ ngơi. Nhưng chính Ali lại tiếp tục làm việc không ngừng. Một lúc sau, anh gọi. Parisa, lại đây giúp tôi một tay. Rồi Ali quay sang bà. Bà vào trong đi. Bà không nên đứng ngoài nắng lâu. Thấy Asam vẫn chạy quanh, Ali nói vui. Asam, chúng ta vào thành phố nhé. Chú sẽ đưa con đi xem mảnh đất mới. Chú sẽ xây một căn nhà ở đó. Nhưng ngay sau đó, cậu bé lại chạy đến gần dụng cụ. Ali phải nhắc. Con vào trong đi. Đừng làm phiền chú nữa. Anh quay sang nhờ Parisa. Cô có thể giúp tôi không? Tôi cần thêm một ít đinh. Rồi Ali gọi. Asam, mang đinh lại đây cho chú. Nhưng thấy việc đó quá nguy hiểm, anh lập tức đổi ý. Thôi, con vào trong chơi bóng đi. Nhớ đừng làm bẩn căn phòng. Ali đặt những thanh gỗ xuống đất rồi mệt mỏi nói. Tôi mệt quá. Tôi cần một sợi dây. Bà Hilda nghe vậy lại bước ra giúp cháu trai. Bà nhìn những thanh gỗ dày rồi hỏi. Con muốn bà giúp trẻ chúng làm đôi sao? Ali đáp. Đúng vậy, chúng dày quá, nếu để nguyên sẽ rất khó sử dụng. Bà Hilda vẫn phải để mắt đến Asam. Asam, con đi ngủ đi. Bà còn phải dọn phòng. Sau đó, bà nhìn Hakan và nói. Bây giờ Hakan vẫn chưa đói. Ali hỏi lớn. Parisa, bữa trưa đã chuẩn bị xong chưa? Parisa đáp. Vẫn chưa. Nhưng thay vì nói tiếp về bữa ăn, cô bất ngờ tuyên bố. Tôi sẽ đưa người khách mua đất đến đây. Ali lập tức phản đối. Tôi đang muốn mua mảnh đất mới, chứ không phải vội vàng bán nơi này. Parisa vẫn nói.
tôi phải đi gọi người mua đến. Ali nghiêm giọng, không được, cô không có quyền tự ý nói chuyện với người lạ về tài sản của tôi. Cô im lặng và vào trong nhà đi. Sau đó, Ali quay sang bà Hilda. Bà ơi, giúp con chuyển số gỗ này nhé. Sân nhà cũng phải được dọn dẹp. Anh nhìn về phía Parisa rồi cay đắng nói. Parisa luôn khiến con nổi giận. Cô ấy chỉ muốn làm con đau lòng. Bà Hilda không đáp lại. Bà chỉ lấy tấm lưới bị rách rồi nói. Đưa cho bà một cây kim. Bà muốn khâu lại tấm lưới này. Ali gọi. Parisa, đưa cho tôi một con dao. Không nghe thấy tiếng trả lời, anh gọi lớn hơn. Parisa, mau ra đây. Parisa, cô mau đến đây giúp bà. Một lúc sau, Parisa bước ra. Nhưng thay vì đến phụ giúp, cô đi thẳng về phía cổng như muốn rời khỏi nhà. Parisa tức giận nói. Tôi chịu đủ rồi. Tôi sẽ không ở đây thêm nữa. Anh lúc nào cũng khiến tôi mất mặt trước mọi người. Ali lập tức bước theo. Cô không được phép đi đâu cả. Mau quay lại đây. Parisa giằng tay ra. Tôi sẽ không ở lại. Đừng chạm vào tôi. Ali nói. Không nói với ai một lời, cô không được tự ý bỏ đi như vậy. Parisa quay lại đối diện với anh. Anh không có quyền quyết định thay tôi. Hôm nay người mua đất sẽ đến. Mảnh đất này nhất định phải được bán. Ali tức giận. Tôi có bán đất hay không cũng không phải vì cô. Bà Hilda vội bước đến can ngăn. Chúng ta vào trong nhà nói chuyện đi. Parisa đáp. Không, tôi sẽ không đi đâu cả. Bà Hilda cố giữ bình tĩnh. Chúng ta còn phải dọn dẹp nơi này. Nhưng Ali vẫn nhìn Parisa đầy giận dữ. Cô không được phép bỏ đi như vậy. Sau đó, anh nói rõ. Tôi bán mảnh đất này chỉ vì tương lai của bọn trẻ. Tôi muốn các con có một cuộc sống tốt hơn. Ali gọi. Parisa, lại đây trông bọn trẻ. Parisa lạnh lùng đáp. Tôi không có trách nhiệm phải chăm sóc chúng. Ali nói. Cô hãy đi chăm sóc bọn trẻ đi. Parisa phản đối. Hãy giao chúng cho mẹ của chúng. Ali quát. Cô im đi. Mẹ của bọn trẻ không có nhà. Rồi trong cơn giận dữ, Ali nói. Nếu cô không muốn giúp thì ra ngoài đi. Cô không có quyền ở đây để gây rối. Parisa bắt đầu trút hết sự bực bội. Bọn trẻ không nên ở đây nữa. Đừng ép tôi phải đuổi chúng ra khỏi căn nhà này. Cô nói tiếp. Chúng ta mãi mãi chỉ là người phục vụ cho Sakina. Tiếng ồn của bọn trẻ khiến tôi đau đầu. Những lời ấy khiến không khí trở nên lạnh ngắt. Ali cố gắng chuyển sự chú ý sang việc chăm sóc bọn trẻ. Lại đây lấy đồ đi. Hakan cần được rửa tay. Anh gọi. Bà ơi, nhanh lên. Các con cũng nhanh lên. Các con cần phải rửa tay. Ali lo bà Hilda ở ngoài trời quá lâu nên nhắc. Bà ơi, bên ngoài nóng lắm. Sau đó, anh nhìn vào bếp rồi nói. Đừng để quá nhiều dầu trong nhà. Parisa lập tức đáp. Chuyện đó không liên quan đến anh. Ali nhìn lên mái che. Mái che nắng cũng cần được sửa lại. Sau đó, anh nói. Phải tắt điều hòa đi. Parisa bất ngờ đồng ý. Được, đó là một ý hay. Tôi ghét tiếng ồn của điều hòa. Cuộc tranh cãi tạm thời lắng xuống. Nhưng không ai thật sự bình tĩnh trở lại. Bà Hilda nhìn những chiếc bao tải bẩn trong sân rồi nhẹ nhàng nói. Tốt nhất nên giặt sạch các tấm bạt che trước. Dù vậy, có một điều rất rõ ràng. Những vết nứt trong gia đình đang ngày càng sâu hơn. Nhưng lòng tin giữa Ali và Parisa lại không thể sửa chữa dễ dàng. Những lời tổn thương đã được nói ra. Và đôi khi, chính những lời nói trong lúc tức giận mới là thứ khiến một mái ấm sụp đổ nhanh hơn bất kỳ bức tường nào. Sau một buổi sáng đầy mệt mỏi, cuối cùng mọi người cũng ngồi xuống dùng bữa trưa. Hakan vẫn còn yếu sau cơn sốt, trong khi Ali và bà Hilda gần như không có thời gian nghỉ ngơi. Thế nhưng, bữa ăn vừa kết thúc thì bên ngoài bỗng vang lên những tiếng gõ cửa dồn dập. Ali lập tức đứng dậy. Tôi ra mở cửa ngay đây.
Người xuất hiện là một người đàn ông từng bán mảnh đất này cho Ali nhiều năm trước. Sau khi nghe tin Ali có ý định chuyển vào thành phố, người chủ cũ muốn mua lại chính mảnh đất từng thuộc về gia đình mình. Vừa bước vào sân, ông lên tiếng chào. Xin chào mọi người. Sau đó, người đàn ông nói với Ali. Đáng lẽ sáng nay tôi phải đến đây. Ali đáp. Xin lỗi, sáng nay tôi không có thời gian. Người chủ cũ tiếp tục chào bà Hilda và những người trong nhà. Bà Hilda lịch sự mời. Xin chào, mời anh vào trong. Sau khi quan sát căn nhà, người chủ cũ có vẻ ngạc nhiên. Nơi này đã có đầy đủ tiện nghi rồi, tại sao anh lại muốn bán? Ali trầm giọng giải thích. Vì tương lai của bọn trẻ, tôi buộc phải chuyển đến gần thành phố. Anh chỉ ra khu vườn bên ngoài. Phần đất của khu vườn thuộc về hàng xóm, nhưng toàn bộ cây cối đều do tôi tự tay trồng. Nếu anh mua lại nơi này, sau này anh phải chăm sóc chúng. Người đàn ông xác nhận. Tôi là người muốn mua lại mảnh đất. Ali bắt đầu giới thiệu những công trình mà mình đã xây dựng. Tôi đã xây 2 phòng ngủ, 1 nhà bếp, 1 phòng tắm và 1 nhà vệ sinh. Tôi cũng đã láng lại sân, dựng tường bao quanh và sửa chữa nhiều phần khác. Anh thở dài. Nhưng ngân hàng không đồng ý cho tôi vay thêm tiền để tiếp tục xây nhà ở đây. Người chủ cũ nhìn quanh rồi hỏi. Nếu bán, mọi người có tháo cửa, bồn nước và những vật dụng cố định mang đi không? Ali đáp. Không, chúng tôi chỉ mang theo thảm, tủ lạnh và một số đồ dùng cá nhân. Trên tầng vẫn còn một nhà kho, tất cả sẽ được giữ nguyên. Người chủ cũ suy nghĩ một lát rồi nói. Khoảng 1 tháng nữa chúng ta mới có thể ký hợp đồng chính thức. Hiện giờ tôi chưa có nhiều thời gian. Ali gật đầu. Không sao, chúng tôi cũng chưa muốn chuyển đi quá sớm. Người chủ cũ chậm rãi nói. Tôi muốn mua lại nơi này vì trước đây nó từng là tài sản thừa kế của ông tôi. Ali mời. Ngoài này nóng quá, chúng ta vào trong xem kỹ hơn đi. Trong lúc kiểm tra, người chủ cũ hỏi. Anh định bán với giá bao nhiêu cho mỗi mét vuông? Ali giải thích. Nơi này có nước, khí đốt và các tiện nghi cơ bản. Trước đây, tôi mua với giá khoảng 30 đô la một mét vuông. Anh nói thêm. Trong khi đó, mảnh đất tôi muốn mua trong thành phố có giá gần 50 đô la một mét vuông. Nếu bán với giá quá thấp, tôi sẽ bị thiệt rất nhiều. Người chủ cũ gật đầu. Đất trong thành phố đúng là rất đắt. Ali nói. Tôi phải tính giá dựa trên toàn bộ tiện nghi và những công trình hiện có ở đây. Sau một lúc trao đổi, Ali gọi. Parisa, mang nước ra đây. Khi Parisa bước đến, Ali nói. Vợ tôi thường xuyên tranh cãi với tôi. Chúng tôi muốn nhận tiền mặt để có thể nhanh chóng mua mảnh đất mới. Người chủ cũ hỏi. Chúng ta có cần viết một bản thỏa thuận trước không? Ali lập tức gọi. Parisa, mang bản thỏa thuận cũ ra đây. Ali tiếp tục nói về kế hoạch của mình. Mảnh đất mới của chúng tôi rộng hơn 200 mét vuông. Anh dự định thanh toán cho tôi bằng cách nào? Người chủ cũ trả lời. Tôi có một tấm séc kỳ hạn 2 tháng. Ali suy nghĩ rồi đáp. Được, không vấn đề gì. Phần tiền mặt có thể được gửi trực tiếp vào ngân hàng. Nhưng đúng lúc, Parisa bất ngờ lên tiếng. Trước tiên, chúng ta còn một vấn đề cần phải nói rõ. Người chủ cũ ngạc nhiên. Có chuyện gì sao? Parisa nói. Chúng tôi cần bán mảnh đất để lấy tiền mặt. Ali lập tức ngắt lời. Parisa, cô vào trong đi. Chúng ta sẽ bán mảnh đất cho người chủ trước đây. Người đàn ông xác nhận. Đúng vậy, chính tôi là người từng bán nơi này cho anh ấy. Ali nhìn ông rồi nói. Anh nói đúng. Trước đây anh đã đối xử với tôi rất tốt. Người chủ cũ kể. Khi ấy có rất nhiều người muốn mua, nhưng cuối cùng tôi vẫn đồng ý bán mảnh đất cho anh. Sau đó, ông chỉ vào tờ giấy. Hãy thêm số căn cước của anh vào đây. Ali quay sang bà Hilda. Bà ơi, bản thỏa thuận trước đây được ký dưới tên bà. Bà lại đây ký giúp cháu nhé. Mọi việc tưởng như sắp được thống nhất. Nhưng Parisa nghe tiếng gõ cửa. Liền bước ra mở. Người xuất hiện là Murad. Cánh cửa vừa mở, Murad đã bước thẳng vào nhà. Nhìn thấy người chủ cũ đang đứng cùng Ali, Murad lập tức hỏi. Anh là ai? Ali nổi giận. Tôi không cho phép ông vào đây. Murad quay sang bà Hilda rồi đe dọa. Không được ký. Nếu bà ký, tôi sẽ đánh bà. Người chủ cũ hỏi. Anh nói như vậy là có ý gì? Người đàn ông này là ai? Murad đáp cộc lốc.
chuyện đó không liên quan đến anh. Ali bước tới chắn trước mặt ông ta. Đây là chuyện của tôi. Đừng đến làm phiền chúng tôi nữa. Ông mau ra ngoài. Người chủ cũ giải thích. Tôi đến để mua lại mảnh đất này. Nhưng Murat lập tức tuyên bố. Mảnh đất này là của tôi. Không ai có quyền mua bán bất cứ thứ gì ở đây. Ali phản bác. Ông không có giấy tờ sở hữu. Một phần mảnh đất đứng tên bà Hilda. Vì vậy, hãy ra ngoài. Murat đe dọa. Tôi sẽ kiện anh. Ali lạnh lùng đáp. Được, ông cứ đi kiện. Ali nhìn người chủ cũ rồi khẳng định. Murat không có bất kỳ phần sở hữu nào trong mảnh đất này. Tôi có đầy đủ hợp đồng mua bán. Nhưng Murat vẫn cố chấp. Một nửa mảnh đất thuộc về tôi và vợ tôi. Ali đáp. Bà Hilda đã đồng ý bán. Murat quay sang bà. Bà có thật sự đồng ý không? Bà Hilda bình tĩnh nói. Có, chúng tôi đã quyết định bán đất. Murat lập tức nổi giận. Trước đây anh đã hứa cho chúng tôi sống ở đây. Bây giờ anh đang chiếm đoạt tài sản của chúng tôi. Anh mới là kẻ lừa đảo. Ali dứt khoát. Tôi muốn ký lúc nào là quyền của tôi. Tôi có đầy đủ giấy tờ sở hữu hợp pháp. Murat tiếp tục hét lớn. Tôi sẽ không cho anh bán mảnh đất này. Tôi đã mua đất hợp pháp. Ali nói với người chủ cũ. Anh đừng để ý đến ông ta. Murat không chịu lùi bước. Tôi sẽ không bao giờ đồng ý. Tôi sẽ kiện anh vì anh từng hứa với tôi. Chúng ta phải nói chuyện lại. Anh phải đưa tiền cho tôi. Một nửa số tiền bán đất là của tôi. Ali chỉ thẳng ra cửa. Murat là một tên trộm. Người này lúc nào cũng chỉ mang đến rắc rối. Không muốn cuộc thương lượng đổ vỡ, người chủ cũ cố quay lại vấn đề thanh toán. Phần tiền còn lại, tôi sẽ trả sau 2 tháng. Ali hỏi, anh có thể thanh toán sớm hơn được không? Sau đó, anh tiếp tục giải thích. Chính người đàn ông này từng bán đất cho tôi. Còn Murat mới là kẻ đang cố lừa đảo. Ali lại quát. Ông mau cút ra ngoài. Murat đáp, đừng nói dối. Ali mới là kẻ lừa đảo. Người chủ cũ nói. Cảm ơn anh. Tôi sẽ liên lạc lại sau. Người đàn ông bất ngờ đề nghị. Tôi còn có một chiếc xe. Nếu anh cần, tôi có thể bán lại cho anh. Ali lắc đầu. Tôi đã có xe rồi. Người chủ cũ chỉ ra ngoài. Đó là chiếc xe của tôi. Ali đáp, tôi không cần xe. Thứ tôi cần lúc này là tiền. Sau đó, người chủ cũ rời khỏi căn nhà. Ali quay vào trong, lập tức chất vấn Parisa. Tại sao cô lại mở cửa? Parisa đáp, tôi buộc phải mở. Ali nói, Murat chỉ đến để gây rắc rối. Murat vẫn chưa chịu rời đi. Ông ta nói, bà Hilda cũng có phần sở hữu. Anh đang chiếm đoạt tiền của bà. Ali hỏi, rốt cuộc ông đến đây để làm gì? Murat đáp, tôi đến tìm Asam. Bà Hilda lập tức nói, đứa trẻ được giao cho chúng tôi chăm sóc. Chúng tôi không thể giao cháu cho ông. Murat nói, Asam là con của Karim. Tôi phải đưa thằng bé đi. Ali chắn trước Asam. Đứa trẻ không phải con của ông. Ông mau ra ngoài. Tôi sẽ không để ông đưa Asam đi. Anh tiếp tục, đừng chạm vào đứa trẻ. Asam cũng không có nơi nào phù hợp để sống cùng ông. Nếu Karim muốn đón con, anh ta phải tự mình đến. Murat nói, Karim đã gọi cho tôi, vì vậy tôi mới đến đây. Ali vẫn kiên quyết, chúng tôi không thể giao đứa trẻ cho ông. Murat quay lại đe dọa, nếu mảnh đất này bị bán, tôi sẽ san phẳng toàn bộ nơi đây. Ali bước tới cửa, tôi sẽ khóa cửa lại. Ông ra ngoài ngay. Murat vẫn hét, một nửa mảnh đất là của tôi. Ali quát lớn, tránh ra và cút khỏi đây. Sau một hồi giằng co, cuối cùng Murat cũng bị đuổi ra ngoài. Ali lập tức đóng và khóa cửa. Khi quay trở vào nhà, anh vẫn chưa hết tức giận. Tại sao cô lại mở cửa cho ông ta? Parisa giải thích, ông ta nói mình đến để đón Asam. Ali đáp, Murat không có quyền đưa Asam đi. Bà Hilda vẫn còn sợ hãi. Ông ta vừa đe dọa làm hại bà. Sau đó, bà hỏi Ali, người mua đã chuyển tiền vào tài khoản chưa? Ali đáp, ông ấy đã đưa cho cháu một phần tiền. Parisa lập tức nói, tôi đã tìm được một người mua tốt hơn, nhưng anh không chịu chấp nhận. Ali giải thích, người chủ cũ đã đưa cho tôi một phần tiền mặt và một tấm séc.
Trước đây, ông ấy từng đối xử rất tốt với chúng ta. Parisa nói, một phần tiền phải được chuyển vào tài khoản của tôi. Tấm séc phải mất bao lâu mới đến hạn? Ali lạnh lùng đáp, chuyện đó không liên quan đến cô. Anh nói thêm, chúng ta vẫn chưa thống nhất với chủ mảnh đất mới. Giao dịch này cũng chưa chính thức hoàn thành vì hợp đồng chưa được ký. Ali cảnh cáo, Parisa, cô đừng xen vào những chuyện không thuộc quyền quyết định của mình. Bà Hilda hỏi, tổng giá trị căn nhà và mảnh đất là bao nhiêu? Ali đáp, khoảng hơn 14.000 đô la. Hy vọng chúng ta sẽ không bị thua lỗ. Anh giải thích, tôi đã tìm được người mua phù hợp nhất. Ông ấy trả khoảng 1.000 đô la cho những công trình đã xây. Phần còn lại chủ yếu là giá trị mảnh đất. Ali nói tiếp, mảnh đất chúng ta muốn mua trong thành phố có giá khoảng 11.000 đô la. Bà Hilda hỏi, như vậy chúng ta sẽ còn lời được bao nhiêu? Ali chỉ vào số tiền. Đây là toàn bộ lợi nhuận còn lại. Bà Hilda lo lắng, nhưng xây một căn nhà mới sẽ tốn rất nhiều tiền. Đúng lúc ấy, Parisa lại nhắc đến Asam. Anh nên giao đứa trẻ cho Murad đưa đi. Ali lập tức phản đối, không, Asam đang được giao cho chúng ta chăm sóc. Thằng bé phải ở cùng bà Hilda. Anh nghiêm giọng, cô đừng nói thêm nữa. Parisa vẫn cố cãi, tôi có quyền làm điều đó. Ali nói với Parisa, ngày mai cô phải tự mình ra giúp. Sau đó, anh đưa tiền cho bà Hilda. Bà giữ giúp cháu số tiền này. Bà phải thật cẩn thận. Rồi Ali gọi, Parisa, lại đây giúp tôi. Lần này, Parisa không còn phản đối. Được rồi, Ali nói, mang nước ra đây. Chúng ta sẽ dùng nước trong bể. Parisa hỏi, tôi phải làm thế nào? Ali hướng dẫn, mang bao tải lại đây. Bao tải đã được giặt sạch rồi. Chúng ta chỉ cần cho đất vào trong, sau đó đổ nước lên. Như vậy, phần sân sẽ được chuẩn bị xong. Sau khi nhìn thấy Ali đã nhận được một phần tiền từ việc bán đất, thái độ của Parisa dường như dịu lại. Cô không còn phản đối mọi lời Ali nói như trước, mà bắt đầu nghe theo và phụ giúp công việc trong sân. Nhưng đối với bà Hilda, đây là nơi bà đã sống và làm việc suốt nhiều năm. Mọi chuyện vẫn có thể thay đổi bất cứ lúc nào. Nhưng trong buổi chiều đầy hỗn loạn ấy, Ali đã đưa gia đình tiến thêm một bước gần hơn đến việc rời bỏ mái nhà cũ. Một quyết định được đưa ra vì tương lai của bọn trẻ. Nhưng có lẽ người phải chịu đựng nỗi buồn lớn nhất lại chính là bà Hilda, người đã dành phần lớn sức lực vào những năm tháng tuổi già để biến mảnh đất này thành một mái ấm thật sự.